Hello, xin chào các bạn, mình là Cu. Rất vui gặp lại các bạn trong phần 2 của vlog khám phá Sydney. Chào mừng các bạn đến với nước Úc. Cu đã từng ao ước một ngày nào đó mình sẽ đứng trước nhà hát con sò, một biểu tượng kiến trúc độc đáo của Úc. Chắc là mình sẽ hạnh phúc điên lên mất. Mình ước có cơ hội nhìn thấy con kangaroo bằng mắt hay là sờ con gấu túi cô loa bằng tay. Mình muốn đến những bờ biển tuyệt đẹp của Sydney và nhiều hơn nữa. Và hôm nay thật tuyệt vời, mình đã thực hiện được tất cả những điều đó. Cảm ơn cuộc đời đã cho mình những chuyến đi đầy những niềm vui và những cái sự phấn khích. Nếu bạn cũng có ước mơ như Cu và đang chuẩn bị cho chuyến đi đó thì hãy xem ngay vlog này nhé. Cu sẽ review cực kỳ chi tiết để cho bạn tham khảo một lịch trình khám phá Sydney hoàn hảo nhất. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hành trình của Cu. Hello, chào mọi người buổi sáng. Hôm nay là ngày thứ 3 Cu ở Úc. Hôm qua thời tiết quá đẹp mà đi chơi cũng quá mệt luôn. Đi chơi thì bắt đầu từ sáng sớm cho đến 10 giờ đêm mới về đến khách sạn. Ngày hôm nay là ngày thứ 3. Hôm nay mình xem dự báo thời tiết thì bảo trời mây âm u, nhưng mà trộm vía là hôm nay nhìn ngoài trời nắng rất là đẹp. Hôm nay sáng nay thì mình sẽ đi sở thú, coi con koala và con kangaroo. Thời tiết vào mùa xuân rất là đẹp mọi người ơi. Và tại vì cái ngày nó dài đến 7 giờ tối mà nó vẫn còn rất là sáng, thành hay là đi chơi miệt mài luôn. 7 giờ tối nó vẫn còn đi chơi, 7 giờ tối vẫn còn đi ngắm sunset, nên là đi quá mệt nhưng mà vui lắm mọi người. Mặc dù là visa rất là lâu, 3 năm, nhưng mà đây là lần đầu tiên mình mới đến Úc luôn. Cái cảm giác của mình nó rất là phấn khích, bởi vì rất là nhiều thứ mới lạ và nó rất là đẹp, cảnh quan thiên nhiên rất là đẹp, mình có rất là nhiều trải nghiệm. Hy vọng là mình sẽ chia sẻ một cách nhiều thông tin nhất, đầy đủ nhất để mọi người có thêm thông tin tham khảo trong vlog của mình. Đây là buổi sáng của bọn mình ở khách sạn này mọi người. Này là chuối là tối hôm qua đi siêu thị nè. Tối qua đi siêu thị thì bọn mình mua sẵn đồ ăn luôn để sáng sớm là có thể sơ chế sơ ở khách sạn và ăn sáng và đi chơi. Bởi vì ở Úc thì khoảng 10 giờ thì quán ăn đụng ngoài cửa mọi người, nhưng mà mất thời gian lắm, đi chơi còn không kịp nữa, thời gian ngồi ăn. Nên là buổi sáng là mình tranh thủ mình ăn luôn, ăn ở khách sạn luôn. Đây là bí quyết bổ sung năng lượng cho mỗi ngày đi chơi của mình đây các bạn. Cà phê bột đem theo rất là hữu ích luôn nha. Còn đây là cái nồi mini rất là thần thánh cho mấy bữa ăn của mình. Cái nồi này xếp rất là nhỏ gọn trong vali và rất là tiện dụng luôn. Bây giờ là ở Sydney đang là cuối tháng 10, nhiệt độ sáng nay là khoảng 18 độ, trời mát, nắng nhẹ rất là dễ chịu. Gần 9 giờ sáng mà mọi người thấy ngoài đường nó vẫn vắng vẻ và không quá là ồn ào đông đúc, mặc dù là mình đang ở trong cái khu trung tâm CBD. Hình ảnh những chiếc tàu điện nhẹ màu đỏ chạy len lỏi giữa những con phố, giữa những cái tòa nhà cao tầng, tạo nên một cái nét rất đặc trưng ở Sydney. Mình rất là ấn tượng về cái hình ảnh này. Từ khách sạn của mình di chuyển qua cái ga này chỉ tốn khoảng 5 phút thôi, khá là nhanh. Đây là Grand Concourse, tức là cái sảnh chính của ga Central, là ga trung tâm của Sydney á mọi người. Central Station là cái nhà ga lớn nhất và quan trọng nhất ở Sydney. Đồng thời nó là một cái trung tâm giao thông chính của thành phố, kết nối các cái chuyến tàu hỏa, xe điện và xe buýt đi khắp cái bang New South Wales và các cái vùng lân cận. Nếu mà đi đến các bang khác bằng đường sắt thì các bạn xuất phát từ ga này nhé. Vì là nhà ga trung tâm nên giờ cao điểm bạn thấy ở đây rất là bận rộn. Nhà ga phục vụ hàng triệu lượt khách mỗi năm luôn các mọi người. Ga Central vừa hoàn thành cái dự án cải tạo lớn nhất trong năm 2024, biến nơi đây thành một cái trung tâm giao thông hiện đại và hiệu quả hơn của Sydney. Như bạn thấy là khu vực mới cải tạo với phong cách hiện đại thông thoáng. Khu vực sảnh phía bắc được nâng cấp với cái vòm giếng trời hình cánh diều, mang lại ánh sáng tự nhiên và không gian thoáng đãng, hài hòa giữa cái kiến trúc cổ điển Edwardian và kiến trúc hiện đại. Mình là dân kiến trúc nên là nhìn những cái công trình đẹp như thế này mình rất là mê luôn các bạn.
Cái vườn thú hôm nay cô đi rất là xa, đi một chuyến tàu, sau đó là mình sẽ đổi qua một chuyến bus nữa thì mới tới, bởi vì nó nằm ngoài ô của Sydney đó các bạn. Tàu ở Sydney thường có 2 tầng, mình thấy khá là hay, tận dụng được không gian tối ưu bên trong, và đặc biệt là tàu chạy cực kỳ êm luôn mọi người, không tiếng ồn luôn. Theo thông tin mình đọc được thì tàu ở Úc sử dụng cái loại tàu là Alstom Metropolis, một cái dòng tàu tự động tiên tiến. Tàu này được thiết kế với động cơ điện là không phát ra nhiều tiếng ồn. Đồng thời các linh kiện cơ khí cũng được chế tạo để giảm thiểu cái ma sát và rung động khi tàu di chuyển. Khoang tàu và cửa kính được thiết kế với cái lớp cách âm rất là cao. Nghiên cứu thực nghiệm cho thấy là mức tiếng ồn trong khoang tàu ở Sydney thường nằm dao động trong 35 đến 45 decibel thôi. Nó tương đương với một cái phòng học yên tĩnh, mang lại một cái trải nghiệm thoải mái cho du khách. Mình cực kỳ ấn tượng với điều này luôn. Bây giờ là mình sẽ chuyển sang đi một chặng xe bus nữa mới tới cái vườn thú. Tới rồi các bạn ơi, vườn thú này làm xa dã man luôn. Biết vậy là mình đã không chọn cái vườn thú này rồi, mình sẽ chọn một cái vườn thú khác nằm phía bên Kirribilli. Mình mua vé online, chỉ đến đây thì mình chỉ cần đưa cái mã QR code ra là nhận vé cứng để vào thôi. Đây là con Wombat này các bạn, nó hiền khô mình cho nó ăn xong mà vuốt ve nó thoải mái luôn. Wombat là một cái loài thú đặc hữu có túi ở Úc. Chúng có cái thân hình chắc nịch, cái bộ lông rất là dày, chân ngắn và có cái móng vuốt rất là khỏe. Một con Wombat trưởng thành thì nặng có thể từ 20 đến 35 kg. Loài thú này là động vật ăn cỏ, nó chủ yếu là ăn cỏ, rễ cây, vỏ cây, và đặc biệt là nó có cái hệ tiêu hóa rất là chậm. Nó mất khoảng từ 8 đến 14 ngày để mới tiêu hóa toàn bộ thức ăn mà nó ăn. Có một điều thú vị là cái cục phân của con Wombat này mọi người, có nghĩa là cục phân nó hình vuông các nhà khoa học cho rằng đây là một cơ chế giúp tụi nó đánh dấu lãnh thổ mà không bị lăn đi. Các bạn tin điều này không? Mình thấy nó buồn cười làm sao Còn đây là con Wallaby này mọi người, nó giống như là một cái size mini của con kangaroo vậy, nhưng mà thật ra là nó là một cái họ hàng rất là gần với con kangaroo. Cái con Wallaby này kích thước nhỏ hơn rất nhiều so với con kangaroo, và nó cũng là một loài động vật đặc hữu của Úc. Wallaby là nó ăn cỏ, ăn lá cây và đôi khi ăn các loại hoa quả. Nó có cái túi nhỏ phía trước, nuôi con từ 6 đến 9 tháng, đến khi con trưởng thành thì con nhảy ra ngoài. Điều này thì rất là giống con kangaroo. Mọi người nhìn cái vẻ ngoài của nó thì không khác gì con kangaroo đúng không? Chỉ có điều là kích thước nhỏ xíu thôi Quăng thức ăn lên là tụi nó đớp chính xác luôn, hay quá. Bồ nông Úc là một cái loại chim rất là đặc hữu của Úc. Những con bồ nông này được biết đến với cánh sải rộng dài từ 2,5 m đến 3,5 m và khả năng bay rất xa. Cái mỏ của loài chim này rất là dài, có thể dài tới 50 cm, và cái túi họng phía trước của nó có thể chứa được 13 lít nước luôn. Ê mọi người nhìn nè, con chim này nó ăn con của nó luôn nè. Ôi trời ơi. Tiếp tục mình di chuyển sâu vào bên trong nha các bạn. Bây giờ là mình sẽ tới khu vực nuôi mấy con koala. Người ta làm mấy cái chuồng tạo nên một cái không gian riêng với lá cây bạch đàn cho cái tụi koala này sống đấy mọi người. Các bạn có biết chữ koala có nghĩa là gì không? Tiếng thổ dân ở đây có nghĩa là không uống nước. Tức là những cái con koala này nó chỉ ăn lá cây bạch đàn, lấy nước từ lá cây chứ nó không có uống nước. Con koala này có thể ngủ từ 18 đến 20 giờ mỗi ngày, tức là cả cuộc đời của nó chỉ để ngủ, thức dậy là ăn xong lại ngủ. Vì vậy mà bạn nên ghé thăm khu vực koala vào buổi sáng, khi đó chúng ít ngủ hơn và thường có hoạt động ăn uống hoặc leo trèo thì sẽ thú vị hơn nha. Cái dòng thú này nó cũng có túi, có con sống trong túi mẹ 6 tháng, sau đó thì là nó sẽ leo lên lưng con mẹ, bám lên đó cho đến khi tự lập. Koala chỉ ăn lá bạch đàn được cung cấp tươi hàng ngày. Trung bình một con koala có thể ăn nửa ký lá bạch đàn mỗi ngày. Hầu hết các vườn thú ở Úc đều có nuôi dưỡng và bảo tồn koala, vì thế là nếu mà đi vườn thú nào thì bạn cũng sẽ bắt gặp tụi nó. Còn chỗ này là đóng một hình koala làm kỷ niệm này các bạn. Kangaroo là một cái loại động vật mang tính biểu tượng của Úc, nổi tiếng với khả năng nhảy xa và có cái túi trước bụng để nuôi con. Kangaroo không chỉ là một cái động vật hoang dã phổ biến mà còn đóng cái vai trò rất là quan trọng trong văn hóa và lịch sử kinh tế của Úc.
Như các bạn biết thì hình ảnh kangaroo còn xuất hiện trên cả quốc huy, tiền xu và nhiều cái sản phẩm du lịch của Úc, nó như là một cái linh vật của Úc vậy đó mọi người. Bây giờ tiếp tục mình qua khu nuôi chim cánh cụt này các bạn. Tụi này nhỏ xíu ở trong đáng yêu ghê luôn. Nó có cái bộ lông màu xanh lam đậm và cái phần bụng thì màu trắng. Loài chim cánh cụt nhỏ này có thể sống thọ từ 5 đến 6 năm nha các bạn. Đảo Phillip là nơi nổi tiếng nhất ở Úc mà bạn có thể quan sát loài chim cánh cụt nhỏ này ngoài tự nhiên. Con này là một trong 3 loài đà điểu đầu mào còn tồn tại trên thế giới á mọi người. Đây là loài chim không bay lớn thứ hai chỉ sau là điểu châu Phi. Nó nổi bật với cái vẻ ngoài rất là độc đáo cùng cái tính cách rất là mạnh mẽ. Trên đầu nó có một chiếc mào bằng xương để bảo vệ cái đầu khi nó đi đánh nhau với những con khác. Còn đây là mấy con chó dingo, một loài chó mang tính biểu tượng chó hoang của Úc. Kỹ thuật săn mồi của nó đỉnh cao nha, nhìn nhỏ nhỏ vậy thôi nhưng mà nó có thể săn được con kangaroo luôn á. Nếu mà bạn muốn trải nghiệm tương tác với những con thú ở trong cái vườn thú này thì bạn phải mua cái vé với giá là 60 đô Úc. Nhân viên vườn thú sẽ hỗ trợ cho bạn để bạn chơi với bọn nó, cho nó ăn, chụp hình chung. Tính ra là cũng không rẻ đúng không? Trong vườn này còn rất là nhiều thú khác nữa bạn, nhưng mình chỉ điểm sơ qua một số loài độc đáo để các bạn tham khảo thôi nha. Đây là khu vực bán đồ lưu niệm nè, mình thấy giá ở đây khá là cao. Như con thú nhà bông hay là những cái vật phẩm lưu niệm á, thì họ làm không được tinh xảo lắm nhưng mà giá lại cao nha. Rời vườn thú mình quay trở lại ga Central khá là xa. Ghế trên tàu các bạn có thể xoay thế này nè, để mọi người có thể ngồi đối diện cùng nhau rất là hợp lý luôn. Công năng quá tốt hả mọi người. Ở ga Central thì có rất là nhiều máy top up tiền vào thẻ Opal. Bạn cũng có thể top up tiền online bằng cái app Opal, nhưng mình muốn trải nghiệm để các bạn có thêm thông tin tham khảo. Cũng rất là đơn giản thôi mọi người, vài thao tác là xong rồi à. Lúc này là khoảng 3 giờ chiều rồi, khá là trễ do là vườn thú quá xa. Khu vực này là trục đường chính của Chinatown Sydney là các bạn. Mình đang di chuyển đến khu vực Chinatown để kiếm cái quán cơm gà nhưng mà đóng cửa rồi, do hết giờ ăn trưa các bạn ơi. Vậy là mình tiếp tục đi bộ qua Market City để ăn trưa. Ở trên lầu 2 của Market City có một cái khu ăn uống, rất nhiều quán để các bạn lựa chọn luôn. Những người yêu thích trà sữa chắc sẽ thích quán này. Lần nào mình đi ngang quán này mình thấy cũng xếp hàng rất là đông luôn, bất kể sáng hay tối. Đây rồi, tới cái khu ăn uống trên lầu 2 của Market City đây rồi các bạn. Ở đây thì hầu hết các món ăn châu Á như là Thái, Nhật, Việt Nam, Trung Quốc rất là nhiều. Giá trung bình là từ 12 đô, 16 đô đến 18 đô Úc, tức là khoảng 250.000 cho một phần cơm. Đây là một cái mức giá bình dân ở Sydney mà du khách hay là dân văn phòng qua đây đến ăn trưa rất là nhiều. Phần cơm đây của mình là có giá là 18 đô Úc này các bạn, khá là nhiều cơm và đồ ăn. Một phần ăn như thế này rất là nhiều và rất là no luôn các bạn ơi. Bên dưới tầng trệt của cái khu City Market này có một cái khu chợ bán rau, trái cây rất là hấp dẫn. Sau khi ăn xong thì mình ghé qua tham quan một chút nha mọi người. Quá trời rau củ ở đây luôn, nhìn rất là tươi ngon hấp dẫn nha. Đi vòng thử nha mọi người ơi. Trong chợ này mình nghe có rất là nhiều người Việt bán cây ở đây luôn á.
Còn bên này là cái khu bán đồ lưu niệm nằm sát bên cạnh khu trái cây luôn. Đi nhìn cho biết chứ mình cũng không có ý định mua gì cả. Mọi người thấy cái xe đạp này quen không? Ở Sydney cũng có xe đạp của cái app Hello Ride này các bạn. Hôm trước là mình check giá thì mình thấy nó mắc quá nên là đi bớt sẽ rẻ hơn. Cái app Hello Ride này rất là nổi tiếng ở Trung Quốc mà mình có review chi tiết ở Hàng Châu á các bạn nhớ không? Tuyến xe điện nhẹ chạy dọc theo trục đường George Street này với cái tốc độ chậm nên là bạn thấy mọi người chạy qua chạy lại rất là thoải mái. Hai bên đường còn bố trí các cái ghế, nếu mà đi bộ mỏi chân thì các bạn có thể ngồi hoặc là leo lên xe điện đi tiếp. Đây là một con đường đi bộ rất là lý tưởng ở Sydney luôn. Bên trái này là tha hồ này các bạn. Ở đoạn đường này rất là sầm uất bởi vì xung quanh có rất là nhiều hoạt động văn hóa, các trung tâm thương mại. Town Hall được xây dựng từ năm 1868 đến năm 1889. Ban đầu thì nó được thiết kế để phục vụ như là một cái trung tâm hành chính của thành phố. Nhưng mà hiện nay thì nó được sử dụng để tổ chức các cái sự kiện cộng đồng, các cái buổi hòa nhạc, triển lãm hoặc là các cái lễ hội văn hóa. Nằm bên cạnh Town Hall là Victoria Building. Bây giờ là mình sẽ di chuyển sang bên đó nha. Đây là bức tượng nữ hoàng bằng đồng mô tả nữ hoàng Victoria trong trang phục hoàng gia, mang cái phong thái rất là uy nghiêm và quyền lực. Trên tay bà cầm một cái quyền trượng và một cái quả cầu hoàng gia, hai cái biểu trưng của quyền lực tối cao. Năm 1904 thì bức tượng này được đặt ở Iceland. Sau đó thì do sự thay đổi về chính trị ở Iceland, bức tượng được tặng lại cho chính quyền ở thành phố Sydney. Bức tượng này là để tưởng nhớ thời kỳ nữ hoàng Victoria trị vì năm 1837 đến năm 1901, thời kỳ mà Úc thuộc Anh phát triển rất là vượt bậc. Tòa nhà này được đặt theo tên của nữ hoàng Victoria để tưởng nhớ tới bà. Còn bên này là bức tượng chó cưng của nữ hoàng Victoria này các bạn. Chú chó này thường xuất hiện trong các bức tranh và ghi chép lịch sử về cuộc sống của nữ hoàng, thể hiện tình yêu động vật của bà. Queen Victoria Building là một trong những cái công trình kiến trúc nổi bật tại Sydney. Tòa nhà này có 4 tầng với các cái hành lang dài, được lát gạch mosaic tuyệt đẹp luôn. Đây là một cái trung tâm mua sắm sang trọng kết hợp hài hòa giữa cái nét lịch sử và cái phong cách hiện đại, thu hút hàng triệu du khách mỗi năm. Tòa nhà này được hoàn thành vào năm 1898 và được đặt tên nữ hoàng Victoria để kỷ niệm 60 năm trị vì của bà. Chỗ này từng là một cái chợ buôn bán thực phẩm, sau đó trở thành một cái nơi chứa văn phòng phẩm của chính quyền. Đến những năm 1980 thì tòa nhà này phục hồi lại thành một cái trung tâm mua sắm cao cấp như ngày nay. Queen Victoria Building là một cái thiên đường mua sắm với hơn 180 cửa hàng, từ các thương hiệu cao cấp cho đến các cửa hàng độc lập, và phòng trưng bày nghệ thuật đều có trong cái tòa nhà này. Tòa nhà này được thiết kế bởi kiến trúc sư George McRae với phong cách Jobanet Revival rất là hào nhoáng và cầu kỳ. Ở đây bạn thấy những cái mái vòm lớn, cửa sổ kính màu và các cái chi tiết trang trí rất là tinh xảo và cầu kỳ. Rồi Queen Victoria Building, mình tiếp tục di chuyển về hướng cầu cảng. Đoạn đường này xung quanh là trung tâm thương mại rất nhiều, đây là bạn thấy rất là nhộn nhịp và đông đúc đúng không?
Điểm tiếp theo mình ghé trên trục đường George Street chính là khu trung tâm mua sắm Strand Arcade. Đây là một cái trung tâm thương mại lịch sử nằm trong khu vực trung tâm của Sydney. Chỗ này nổi tiếng với kiến trúc cổ điển thời Victoria và không gian mua sắm rất là sang trọng. Tuy nó không lớn và hoành tráng như tòa nhà Queen Victoria Building, nhưng nó cũng là một tòa nhà mang tính lịch sử của Sydney. Strand Arcade được mở lần đầu tiên vào năm 1891 vào thời kỳ mà các khu vực mua sắm kiểu arcade, tức là các hành lang có mái che rất là phổ biến ở châu Âu và các nước thuộc địa Anh. Tờ Strand được lấy từ cảm hứng từ tờ Strand là một con phố thương mại rất là nổi tiếng ở London. Sau trận hỏa hoạn năm 1976 thì tòa nhà đã được trùng tu kỹ lưỡng và khôi phục lại kiến trúc ban đầu. Trong tòa nhà này thì bạn sẽ thấy là các thương hiệu độc lập, các cái nhà thiết kế địa phương, các cái sản phẩm thủ công truyền thống của Úc ở trong này có rất là nhiều. Ở đây cũng có các cái cửa hàng nổi bật về thời trang cao cấp, đồ trang sức nữa nha các bạn. Các cái sản phẩm là bằng tay như là chocolate, nến, nước hoa, sản phẩm truyền thống của Úc thì mọi người có thể tìm kiếm ở đây. Các bạn đã mỏi chân chưa? Mình tiếp tục khám phá trên con đường George Street này nha. Khu này là Martin Palace này các bạn. Đây là một quảng trường công cộng rất là nổi tiếng ở trung tâm thành phố Sydney. Nó được xem như là một trái tim kinh tế, chính trị và văn hóa của thành phố. Xung quanh đây có rất là nhiều các cái công trình văn hóa lịch sử để các bạn khám phá. Tuy nhiên là trời đột ngột đổ mưa nên là mình sẽ quay lại Town Hall trú mưa, thay đổi lịch trình một chút xíu. Mới sáng nay đi vườn thú rồi trời nắng muốn bể đầu luôn. Chiều tối tự nhiên đột ngột chuyển mưa rồi. Cửa hàng Chemist Warehouse này nằm trên con đường George Street nên là mình nói là con đường này rất nổi tiếng ở Sydney là vậy. Chemist Warehouse là một trong những cái chuỗi cửa hàng bán lẻ dược mỹ phẩm lớn và phổ biến nhất ở Úc. Hệ thống này nổi tiếng với cái giá cả cạnh tranh và sản phẩm thì rất đa dạng. Nên là khách du lịch đến Úc hầu hết đều ghé vào cái hệ thống này để mua đồ đem về dùng. Cái cửa hàng này nằm trong khu vực Central, nằm gần khu vực trung tâm đông đúc nên là lúc nào nó cũng đông hết. Mà cửa hàng này nhỏ nữa chứ. Bây giờ là mình sẽ lướt giá một số sản phẩm nổi tiếng mà mọi người hay dùng để mọi người có thể nắm thêm thông tin nha. Rồi cửa hàng Chemist Warehouse là cũng 9 giờ tối rồi. Mình ghé qua siêu thị Thái Kỳ ở City Market để mua đồ ăn tối. Giờ này thì chỉ có siêu thị mở cửa thôi. Siêu thị này chỉ cách khách sạn mình 3 đến 5 phút nên là mình rất là thích đến đây bởi vì nó quá là thuận tiện luôn. Các bạn xem mấy cái loại rau củ này ở Úc nó rất là to, kích thước rất là dài luôn. Buồn cười là ở Việt Nam nếu mà nhìn những cái loại rau củ mà nó to khổng lồ như thế này là mình nghĩ ngay đến cái việc là nó bị bơm quá nhiều thuốc sâu. Bữa tối hôm nay của mình là mì ăn liền với bò, tôm biển và rau salad. Trời, nó ngon xuất sắc luôn mọi người, con tôm nó rất là ngọt và rất là dai thịt luôn. Chào mọi người buổi sáng, hôm nay là ngày thứ tư mình ở Sydney. Sáng nay thì là mình sẽ đi light rail đến bến phà Circular Quay và từ đó là đi bộ qua nhà hát Con Sò, Opera House chơi một chút xíu. Hôm trước thì là mình đã có ghé nhà hát Con Sò rồi, tuy nhiên là vẫn còn lưu luyến chỗ này quá. Lý do là nó rất là đẹp, còn nhiều chỗ mà mình chưa tham quan hết. Sáng nay là mình quay lại để khám phá kỹ hơn. Hôm nay là mình đến khá sớm để tránh đám đông nên xung quanh khu vực bến phà Circular Quay mọi người thấy là nó vẫn còn rất là vắng vẻ. Mình thấy thời tiết hôm nay mát mẻ, trời rất là đẹp. Tuy nhiên với những cái đám mây đằng kia thì mình nghi ngờ chắc chút xíu nữa thế nào cũng sẽ có mưa. Mặc dù là hôm qua đã kiểm tra thời tiết rất là kỹ rồi mọi người, nhưng mà thời tiết ở Sydney nó thay đổi liên tục lắm. Đó mọi người thấy chưa, mới 30 phút thôi mà trời chuyển mây mù rồi nè. Nên đi Sydney thì các bạn luôn sẵn có một kế hoạch B, khi mà thời tiết thay đổi thì các bạn cũng sẽ linh động thay đổi kế hoạch theo nha. Cái chỗ mình đang đứng đây là trong cái hầm nhà hát này mọi người. Nếu mà các bạn muốn khám phá nhà hát thì các bạn có thể mua vé ở đây, hoặc là mua tour ở đây luôn nha. Từ vị trí hầm nhà hát thì mình đi bộ xuyên qua hầm đi ra phía trước nhà hát để xem có cái gì hay không ha.
Mọi người nhìn trời kìa, mây mù quá trời luôn á, buồn quá trời buồn. Sáng nay tính ra nhà hát sớm để ngắm cảnh, nghĩ là trời đẹp, nhưng mà bây giờ mây kéo tới đen thui nè mọi người. Dù trời không có mưa nhưng mà trời âm u gió lạnh thế này thì mình cảm giác là chụp hình không được đẹp lắm á, sẽ không có những cái khung hình mà đúng như ý mình mong muốn, có một chút xíu buồn. Như các bạn biết thì Opera House là một cái biểu tượng kiến trúc của Sydney nói riêng và của Úc nói chung, nó rất là nổi tiếng. Đằng sau câu chuyện xây dựng nhà hát Opera House có rất nhiều thông tin thú vị. Mình chia sẻ một vài thông tin để các bạn nghe chơi cho vui ha. Đến năm 1955 thì chính phủ bang New South Wales tổ chức một cuộc thi thiết kế nhà hát mang tầm cỡ quốc gia. Cuối cùng thì là bản phác thảo độc đáo của kiến trúc sư người Đan Mạch John Utzon được chọn. Ban đầu thì dự kiến hoàn thành trong 4 năm với chi phí khoảng 7 triệu đô la Úc, mà cuối cùng là mất đến 14 năm để hoàn thành. Mặc dù là không tham gia cái việc hoàn thiện nhà hát, nhưng John Utzon vẫn được công nhận là cha đẻ của công trình kiến trúc rất độc đáo này. Ngày 20 tháng 10 năm 1973 thì Opera House chính thức được khai trương và do nữ hoàng Elizabeth II chủ trì buổi lễ. Bây giờ mình chia sẻ một xíu lịch trình ngày hôm nay để mọi người dễ theo dõi ha. Đây là Opera House, mình đang đứng ở đây. Tiếp theo là mình sẽ đi xe bus đến bãi biển Bondi. Chờ ở đây một lúc thì mình sẽ tiếp tục đi bus. Đến cái vị trí này là Risley Bay Resort. Mọi người thì hay đến cái vị trí này để ngắm sunset với cái view nhìn ra xa là cầu cảng rất là đẹp. Sau đó thì là mình tiếp tục đi bus đến ngọn hải đăng Lighthouse tại vị trí này. Tiếp theo là mình tiếp tục di chuyển bằng bus đến vị trí này là Robertson Park. Chỗ này là vị trí đẹp nhất của vịnh Watson Bay. Đi bộ tiếp vào khu vực này là bãi tắm Nui rất là nổi tiếng của Úc đó mọi người. Ở vị trí này là ngọn hải đăng màu đỏ rất là đẹp luôn. Chỗ này là trạm xe bus cuối cùng của cái tuyến đường này. Khi mà về lại trung tâm thì mọi người đón xe bus ở đây nha. Ok, đó là toàn bộ cái lộ trình ngày hôm nay. Mình nói sơ qua để mọi người nắm thông tin và dễ theo dõi cái vlog của mình ha. Lúc nãy là mình ở trong Opera House, trời rất là âm u. Bây giờ đến biển nắng đẹp quá luôn mọi người ơi. Mình đến bãi biển Bondi rồi nè các bạn. Bây giờ là mình sẽ tới chỗ hồ bơi. Cái chỗ này có cái view rất là đẹp. Bondi Beach xuất phát từ tiếng thổ dân Úc có nghĩa là nước đánh vào đá. Bãi biển Bondi là một trong những cái bãi biển mang tính biểu tượng của Sydney và của cả nước Úc luôn á. Nổi tiếng với vẻ đẹp tự nhiên, bầu không khí sôi động và những cái hoạt động giải trí rất là đa dạng. Bãi biển này có bãi cát vàng trải dài 1 km và đặc trưng của nó là biển rất trong xanh và sóng thì lớn. Bondi không chỉ là một cái bãi biển mà còn là cái trung tâm văn hóa biển rất là quan trọng của Úc. Du khách đang tập trung rất đông cái khu vực này. Ai đến Bondi thì cũng sẽ check in với cái view này bởi vì nó rất đẹp luôn mọi người ơi. Còn đây là hồ bơi Bondi Ice nha mọi người. Hồ bơi này lấy nước trực tiếp là nước biển luôn á mọi người. Sở dĩ hồ bơi này nổi tiếng khi nhắc đến Bondi là bởi vì nó thường xuyên xuất hiện trong các cái bức ảnh hoặc là các cái chương trình quảng cáo về Sydney á. Vị trí đắc địa và thiết kế hồ bơi rất là đẹp mắt khiến cho cái chỗ này nó trở thành một cái điểm check-in sống ảo rất là nổi tiếng mà dân du lịch hay gọi là Instagrammable. Vé vào hồ bơi này là khoảng 10 đô Úc nha mọi người. Bây giờ là 2 giờ chiều, trời nắng gắt nhưng mà nhiệt độ từ khoảng 22 đến 24 độ thôi. Ở trên bãi cỏ thì mình thấy có rất nhiều người tắm nắng. Mình quan sát để ý là có vẻ dân Úc rất là thích tắm nắng luôn mọi người.
Sau khi ăn trưa thì là mình tiếp tục đi bus đến điểm tiếp theo đây. Không biết là ngày hôm nay có đi hết lịch trình không nữa, bởi vì những cái điểm này khá là xa nhau và chủ yếu là mình di chuyển bằng bus. Mình đã đến điểm tiếp theo rồi đây các bạn. Điểm này là Dudley Bay Reserve. Nó là một cái khu đất trống và có cái view nhìn về phía cầu cảng ở trung tâm rất là đẹp luôn. Các bạn nhìn thấy không? Phía xa xa đầu kia kìa, đó là cầu cảng Sydney đó các bạn. Ok, mình di chuyển đến điểm tiếp theo trong lộ trình ngày hôm nay, đó là Macquarie Lighthouse. Cái chỗ này nằm sát bên biển, gió mạnh lắm luôn. Mình cầm cái máy quay mà nó làm mình chao đảo luôn á. Macquarie Lighthouse là một cái ngọn hải đăng lâu đời nhất ở Úc. Nó được đặt tên theo cái thống đốc của Lachan Macquarie, người đã cho xây dựng cái ngọn hải đăng này vào năm 1818. Năm 1883 thì ngọn hải đăng ban đầu được thay thế bằng một công trình mới chắc chắn hơn. Macquarie Lighthouse nằm trên một cái ngọn đồi cao, mang lại một cái tầm nhìn tuyệt đẹp ra đại dương và bờ biển phía đông của Sydney. Ở chỗ này chụp hình cưới là đẹp lắm luôn á mọi người. Tới rồi mọi người ơi, đây là Robertson Park, công viên hướng ra biển rất là đẹp. Robertson Park nằm trong cái khu vực vịnh Watson, ngay cạnh bờ biển với tầm nhìn hướng ra cảng Sydney. Từ công viên bạn có thể chiêm ngưỡng cái khung cảnh tuyệt đẹp của vịnh Watson. Xa xa là những con thuyền buồm bồng bềnh trên sóng, thảm cỏ thì xanh mát, không gian thì yên bình, mọi thứ diễn ra rất là chậm rãi. Cực kỳ lý tưởng cho các hoạt động ngoài trời như là picnic, đi dạo hoặc là thư giãn dưới những cái bóng cây. Mỗi khoảng không gian sống chậm quá lý tưởng luôn. Bên này mình cảm giác như là mọi thứ diễn ra rất chậm rãi và yên bình. Lúc này là 7 giờ tối, không đủ thời gian để tiếp tục đi sâu vào phía trong vịnh Watson rồi mọi người. Mình sẽ quay trở lại xe bus nằm ngay chỗ công viên Robertson luôn để trở về trung tâm. Mình nghĩ là về tới trung tâm chắc cũng phải là 8-9 giờ tối rồi. Trên đường về khách sạn thì mình đi ngang qua nhà ga Gadigal, thấy kiến trúc đẹp quá là mình ghé vào thăm chút xíu. Công nhận ở Sydney có rất là nhiều cái nhà ga đẹp đúng không mọi người, kiến trúc rất là ấn tượng. Mình quay trở lại siêu thị Thái Kỳ để mua đồ ăn tối đây các bạn. Khách sạn thì ở gần siêu thị công nhận quá tiện lợi luôn. Ngay cả mì tôm Milicat cũng có luôn nè. 95 cent là khoảng 15.000 đồng một cái gói như thế này nha. Nhưng mì tôm của Việt Nam bán ở Úc thì ăn cái vị nó không có ngon mọi người. Nó không có đậm đà như ở Việt Nam đâu. Còn đây là mì Omichi nè, mì hảo hảo nè, không thiếu một thứ gì luôn. Mình nghĩ là mình đang ở siêu thị Việt Nam á mọi người. Ở đây có hầu hết các thực phẩm Việt Nam mà mình không ngờ tới luôn á. Dưa, cà, mắm các loại này có luôn nè. Có cả mắm cá linh của miền Tây nữa nè. Còn rất là nhiều thứ nữa các bạn, rất là Việt Nam luôn. Bữa ăn tối muộn lúc 10 giờ đêm của mình đây. Món này bắt miệng lắm luôn á mọi người. Mì gói, tôm, thịt bò, cộng salad. Trời ơi nó đã gì đâu. Đi một ngày mệt vậy ăn quá ngon.
Mỗi sáng trước khi bước ra khỏi khách sạn thì là mình đều chuẩn bị một cái chai nước suối to như vậy nè, để đem theo uống cả ngày luôn, bởi vì mua nước suối ở ngoài rất là đắt, khoảng 5 đô cho một cái chai nước suối như vậy là khoảng 80.000 mọi người. Còn đây là cái nồi mini rất là tiện lợi cho mấy cái bữa ăn tối của mình, nhỏ gọn đa năng, thêm một ít trái cây ăn vặt nữa nè. Cái chả này là tối hôm qua mình mua ở siêu thị Thái Kỳ này bạn. Chả Việt Nam nha, chả chiên Việt Nam, bánh mì rồi kẹp với salad. Mình có một buổi sáng rất là dinh dưỡng và rất là tiết kiệm luôn, rất là ngon nha. Sáng nay mình trả phòng, gửi hành lý ở Lễ Tân để đi chơi. Tối thì mình sẽ quay lại khách sạn để lấy hành lý, để ra ga Central đi tàu đến Melbourne. Nhận phòng tươm tất thì mình cũng sẽ cố gắng trả phòng cho nó gọn gàng, để cho mấy chị dọn phòng đỡ vất vả. Mọi người thấy không, lúc sáng ở trong phòng mình thấy hửng nắng một chút xíu, bây giờ là chuyển mưa phùn rồi. Sáng nay là mình sẽ đi review mấy cái tiện ích quanh khu khách sạn cho mọi người xem ha. Vị trí khách sạn quá ok luôn. Cái cửa hàng thịt heo quay này chủ là người Việt đó mọi người. Bên cạnh là cửa hàng Đông Nam Á, chắc của người Việt luôn quá, bản tiếng Việt nè. Đây là cái chanh nè, còn đây là cái ngò này mọi người. Để xem trong này có gì ha. Chuối, mắm, cái gì cũng có luôn. Quá trời Việt Nam luôn rồi. Bên này là quầy thịt gà, thịt heo. Còn đây là bên cạnh cửa hàng đó là cửa hàng thực phẩm Thái Lan. Đi vào thử xem mọi người. Cửa hàng thực phẩm phong phú quá, thứ gì cũng có luôn nè các bạn ơi. Bên này là thức ăn làm sẵn, chỉ việc bỏ vào lò vi sóng hâm nóng lại là ăn thôi, quá tiện lợi luôn. Tự nhiên sáng nay trời mưa phùn nhẹ, nên lịch trình hôm nay là mình sẽ đi mấy cái chỗ trong nhà thôi. Mỗi ngày là mình đều phải check xem thời tiết ngày mai như thế nào để sắp xếp lịch trình sao cho nó phù hợp nhất. Như các bạn thấy thì là trong khu CBD, ngoài các cái tòa nhà cao tầng hiện đại thì các cái công trình kiến trúc mang dấu ấn thuộc địa cũ của Anh vẫn còn tồn tại rất là nhiều. Nó tạo nên một cái sự tương phản rất độc đáo của Úc. Úc trở thành thuộc địa của Anh từ năm 1788 và chính thức kết thúc chế độ thuộc địa vào năm 1901 khi các bang của Úc thống nhất thành Liên bang Úc. Vào năm 1788 thì hạm đội đầu tiên của Anh do thuyền trưởng Arthur Phillip dẫn đầu cập bến tại Port Jackson, tức là Sydney ngày nay. New South Wales trở thành thuộc địa đầu tiên của Anh ở Úc, ban đầu được sử dụng là nơi giam giữ các tù nhân người Anh. Trong thế kỷ 19 thì Anh tiếp tục mở rộng lãnh thổ của mình ở Úc, thành lập thêm các thuộc địa mới như là Tasmania, Western Union Australia, South Australia, Victoria và Queensland. Ngày 1 tháng 1 năm 1901 thì Úc chính thức trở thành một quốc gia tự trị, thống nhất dưới một cái tên gọi là Liên bang Úc. Úc vẫn nằm trong cái khối thịnh vượng chung của Anh, Commonwealth of Nations, và công nhận quân chủ Anh là nguyên thủ quốc gia, nhưng quốc hội và chính phủ Úc tự quản lý hoàn toàn các vấn đề nội bộ. Mình nghĩ đây là một vài cái thông tin cơ bản rất là thú vị về Úc mà mọi người có thể đã biết qua. Điểm đầu tiên của sáng hôm nay mình đến là Australia Museum. Bảo tàng này có rất là nhiều cái thú vị lắm các bạn. Thú vị đầu tiên chính là miễn phí vé vào cổng. Australia Museum là một cái bảo tàng lịch sử tự nhiên và văn hóa hàng đầu tại Sydney. Bảo tàng này là lâu đời nhất ở Úc luôn nha, được thành lập vào năm 827, nằm ở trung tâm Sydney, nên đây là một cái điểm đến rất là lý tưởng cho những ai yêu thích tìm hiểu về lịch sử tự nhiên, văn hóa bản địa và khoa học của Úc. Tòa nhà này mang phong cách kiến trúc cổ kính kết hợp với các cái không gian hiện đại, tạo nên một cái trải nghiệm rất độc đáo cho du khách đến tham quan. Khuôn viên trưng bày mẫu vật ở đây rộng tới 21.000 m² luôn mọi người, rất là rộng luôn. Ở trong này có hơn 21 triệu mẫu vật, từ hóa thạch khủng long, động vật có xương sống đến các cái loài côn trùng. Ở trong bảo tàng này còn trưng bày các cái hiện vật của thổ dân Úc, bao gồm các cái dụng cụ, trang phục và các cái tác phẩm nghệ thuật của họ, cho bạn một cái nhìn sâu sắc về văn hóa và lịch sử lâu đời của thổ dân ở Úc.
Bộ sưu tập động vật biển trong cái không gian này là một cái phần rất là nổi bật trong cái hệ thống trưng bày. Bộ sưu tập sẽ cho bạn thấy cái sự đa dạng với sinh học, đặc biệt là vùng biển xung quanh Úc. Còn đây là phòng trưng bày các cái mô hình hóa thạch khủng long này các bạn. Ở đây trưng bày hóa thạch các cái khủng long, mình thấy rất là ấn tượng luôn. Đây là mô hình kích thước thật của loài khủng long săn mồi khét tiếng T-Rex. Chắc các bạn cũng biết T-Rex đúng không? Mình nghĩ gia đình có trẻ con thì nên cho vào tham quan bảo tàng này. Ở đây có rất là nhiều thứ về động vật mà mình nghĩ là các bạn nhỏ sẽ rất là thích. Từ bảo tàng này bạn nhìn qua cây đường sẽ thấy nhà thờ Chánh tòa ở bên kia kìa các bạn, cũng gần lắm luôn á. Lát nữa thì mình sẽ ghé qua đó nha. Rồi bảo tàng thì mình ghé điểm tiếp theo đó chính là nhà thờ Chánh tòa. Đi dạo chơi một chút bên ngoài và một xíu nữa thì mình sẽ vào bên trong tham dự một cái buổi lễ sắp diễn ra. Lúc này là làm lễ xong rồi nè các bạn. Làm lễ xong thì các bạn được phép chụp hình quay phim thoải mái. Trong vlog tập trước là mình đã đi tham quan bên ngoài rồi. Trong tập này mình được vào bên trong làm lễ và ngắm nghía một cái công trình kiến trúc rất là choáng ngợp luôn. Nhà thờ này là một biểu tượng tôn giáo kiến trúc rất là nổi bật ở Sydney, đồng thời là một trong những cái nhà thờ lớn nhất và lâu đời nhất ở Úc. Ở vị trí ngay trung tâm thành phố gần công viên Hyde Park, đây là một cái điểm không thể bỏ qua khi mà bạn đến du lịch Sydney. Theo thông tin mình đọc thì nhà thờ xây dựng đầu tiên vào năm 1821 nhưng mà bị thiêu rụi trong một cái trận hỏa hoạn năm 1865. Công trình hiện nay thì được bắt đầu xây dựng vào năm 1868 và kéo dài hàng thập kỷ, với cái phần tháp chuông chỉ hoàn thành vào năm 2000 thôi. Nhà thờ được thiết kế theo phong cách kiến trúc Gothic Revival, lấy cảm hứng từ các cái nhà thờ ở bên châu Âu. Mình cực kỳ ấn tượng và bị cuốn hút bởi các cái ô cửa kính màu rất là sặc sỡ. Nội dung là kể lại các cái câu chuyện trong kinh thánh và lịch sử công giáo. Nhà thờ mở cửa hàng ngày từ sáng đến tối. Các cái thánh lễ thì diễn ra rất là thường xuyên. Nếu mà bạn muốn tham gia một cái buổi lễ thì nên kiểm tra cái lịch trước nha. Điểm tiếp theo là mình đang ở Art Gallery of New South Wales. Từ nhà thờ Chánh tòa đến đây rất là gần. Art Gallery of New South Wales là một trong những bảo tàng nghệ thuật lớn và uy tín tại Úc. Nằm ở trung tâm Sydney luôn, miễn phí vé nên là bạn tham quan rất là thuận tiện. Phòng trưng bày này sở hữu hơn 40.000 tác phẩm nghệ thuật có giá trị của rất nhiều các tác giả nổi tiếng. Bên cạnh đó còn có nghệ thuật thổ dân với các tác phẩm đầy màu sắc. Ngoài ra còn có bộ sưu tập nghệ thuật từ châu Âu, các tác phẩm từ thời Phục Hưng đến thế kỷ 19, bao gồm của những cái họa sĩ rất là lớn như là Van Gogh, Monet hay là Cézanne.
Rời phòng trưng bày nghệ thuật thì mình quay trở lại Market City để ăn trưa. Nói là ăn trưa nhưng mà lúc này cũng 4 giờ chiều rồi các bạn. Trời vẫn còn mưa phùn phùn nhẹ. Thời tiết ẩm ướt mà đi chơi đúng là khó chịu thật luôn. Buổi trưa thì mình hay ghé khu này để ăn bởi vì nó có nhiều lựa chọn, khỏi mất công đi tìm kiếm, mà giá cũng hợp lý nữa. Giá ở đây dao động từ 16 đến 20 đô Úc cho một phần, tức là khoảng từ 250 đến 350 cho một phần ăn như thế này. Market City là một cái trung tâm thương mại nằm trong khu Chinatown. Ngoài khu ăn uống tầng 2 thì còn có rất là nhiều cửa hàng thời trang nữa các bạn. Bây giờ là mình ghé vào một cửa hàng giảm giá để check giá thêm thử nha. Đây là khung cảnh rất là đẹp của nhà ga Circular Quay, nhà ga được biết đến là đẹp nhất ở Sydney với cái tầm nhìn ra cầu cảng rất là độc đáo. Mình chơi ở đây một chút, sau đó thì là quay về khách sạn lấy hành lý và ra ga Central để tối nay mình sẽ đi tàu đến Melbourne. Ok, vậy là hết 5 ngày ở Sydney rồi. Hẹn gặp lại mọi người trong vlog tập sau ở Melbourne nha. Ok, bye bye.